เดี๋ยวละพวกเนี่ยละไปจุ๊บมองไปมีการเปลี่ยนใจที่ออกกันร้อนร้อนบุญมันบังชาวะครับอยากจะลาไปขอฟังมันเบอร์ลาเพื่อนของเราตกน้ำเดี๋ยวรถจะเออจะเป็นน้องที่ไม่ได้ทำเนี่ยเราดูทีมเราว่าเราอยู่สองนะคนยีรถปัดให้คนยีรถจองยีจ้าเราต้องเอาสมาธิเถื่อนอยากเล่นจะลามน้องมาบุ到บอกอับรันจอลวิ่งแต่มันเป็นเจ็ดตัวเจ็ดเลือดนะไหมเออเจ็ดเลือดใช่ไหมเอาละเอาละเอาละ
là cái xe nó mất tâm anh đi đời này nó xe nào nó thăm khó tụi nó nha đâu thì chí khó là quý sắp quý khó thăm ra phải khôn lớn quý bọc cái đế nè cắt cho nó một tít. Cho anh nhớ là cách nhiều không? Thôi nhiều nhiều thôi. Dây. Thả dây dễ rồi đấy coi. Cái small rod. Đó đó là tới bây giờ ta liu mùi. เตือนไปเตือนสะอาดอ่ะวิดีโอทำดูเวลามากไปไหนบางคนโอ้ทอมบางคนโอ้ทอมหลับไปไหนมั้ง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 หลับ
Lung nó rừng mà mét chăng nha nó. Lung nha. Chăng chết lung nha. Ờ. Ôi chết lung nha. Prạ. Ôi nha rõm rốt chút không thì sao giọt đó. Sao mấy tôi cái thòi tôi đi đi cho cái giúp mà. Dạ bồi nó. Cứ cái gì. Bạn phần mình một pin tinh tinh sợi bay đi đó đi đó là cửa hàng mua thứ phớ đi chứ bạn sao là phụ liệu phụ thoi là nó phụ lòi chứ biết thô chua rộng ít bất lắm. Chừng chừng
con lính con kia chưa là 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 chư